What we do here is go back. Xin chào tất cả mọi người, mình là Lala Plus, rất vui được gặp lại mọi người trong chuỗi video về ISO của mình. Ngày hôm nay mình sẽ giải thích cho các bạn về ISO 9001 trong một nốt nhạc, về cách ISO hoạt động thế nào và nó mang lại giá trị gì đến business tổ chức của bạn. Đây chính là một cái sơ đồ về hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn ISO 9001 kết hợp với chu trình PDCA nổi tiếng. Bạn có thể nghĩ rằng hệ thống này quá phức tạp để áp dụng vào business và hoạt động kinh doanh của mình. Đừng lo lắng, mình sẽ giải thích cho bạn hiểu và việc áp dụng nó không hề khó khăn như bạn nghĩ. Điều đầu tiên, tiêu chuẩn ISO có 10 điều khoản lần lượt là phạm vi áp dụng, tài liệu viện dẫn, thuật ngữ và định nghĩa, bối cảnh của tổ chức, sự lãnh đạo, hoạch định, hỗ trợ, điều hành, đánh giá kết quả hoạt động và cải tiến. Quay trở lại với sơ đồ vừa nãy, đây là chu trình PDCA. Mình xin giải thích nho nhỏ, PDCA chính là chu trình cải tiến liên tục mà người Nhật áp dụng từ rất nhiều năm về trước. Cụ thể nó như thế nào thì mình sẽ làm một video khác chia sẻ cho các bạn nhé. Với PDCA đây thì chúng ta sẽ không thấy khoản 1, 2, 3 ở đây mà chỉ thấy mục 4 đến mục 10. Đó chính là tất cả các yêu cầu chính để xây dựng lên hệ thống quản lý chất lượng. Nó như là những cột trụ trong một căn nhà, nếu bỏ đi hay thiếu bất kỳ một cái cột nào thì cả hệ thống sẽ bị sụp đổ. Mỗi mục có một chức năng tương ứng với các phần của PDCA. Điều khoản 4, 5, 6, 7 nằm ở phần Plan, lập kế hoạch. Điều khoản 8 nằm ở phần Do, thực hiện. Điều khoản 9 nằm ở phần Check, kiểm tra. Và điều khoản 10 nằm ở phần Act, hành động. Hãy nhìn vào vòng tròn PDCA này, nó như là một động cơ của bất kỳ một business nào. Đây là một động cơ được thiết kế để đưa tổ chức đạt được những kết quả chất lượng ổn định và duy trì. Nào, để làm rõ hơn trong buổi chia sẻ này, mình sẽ bỏ phần động cơ ở giữa đi. Nếu làm như vậy thì chúng ta có thể thấy ở phía bên trái chính là yêu cầu khách hàng và sự hài lòng khách hàng nằm ở phía bên phải. Mỗi công ty đầu tiên phải hiểu được khách hàng mình muốn gì, yêu cầu gì ở phía bên trái này, và chính đây là nơi khởi đầu của mọi business. Sau khi hiểu được khách hàng muốn gì và bối cảnh của tổ chức mình, công ty bạn phải tạo ra một kế hoạch và triển khai kế hoạch đó làm sao để đạt được những yêu cầu và sự hài lòng của khách hàng. Phía bên trái nói cho ta biết yêu cầu là gì, phía bên phải cho ta thấy kết quả mong muốn có được. Bây giờ, việc còn lại của chúng ta là phải bắc một chiếc cầu từ yêu cầu ở phía bên trái sang sự hài lòng ở phía bên phải. Chiếc cầu đó chính là một hệ thống chất lượng vững chắc, ổn định và đáng tin cậy. Và nó được đặt ở chính giữa cấu trúc này. Đây chính là cách hệ thống quản lý chất lượng đến với thế giới này. Vậy, điều duy nhất để bạn đảm bảo duy trì ổn định và liên tục các kết quả chất lượng là việc bạn thành lập một hệ thống chất lượng và vận hành nó vào trong doanh nghiệp của mình theo tiêu chuẩn ISO 9001. Như đã nhắc đến trước, điều khoản 4.0 sẽ bắt đầu với việc chúng ta phải xác định bối cảnh của tổ chức, nắm được yêu cầu của khách hàng, bao gồm các nhu cầu và mong đợi của các bên liên quan. Đây chính là điểm bắt đầu của mọi doanh nghiệp và tổ chức. Có một điểm nhấn mạnh vào vai trò của sự lãnh đạo trong phiên bản 2015 này ở khoản 5.0. Nó khác so với các phiên bản ISO trước đây, đó là vai trò của sự lãnh đạo có thể chuyển giao cho được đại diện lãnh đạo chất lượng. Phiên bản mới này nhấn mạnh vào tầm quan trọng của sự lãnh đạo và cam kết của người lãnh đạo cao nhất vào trong tổ chức doanh nghiệp. Người đó phải truyền đạt tầm quan trọng việc đạt được mong đợi của các đối tác ở mọi thời điểm. Customer Focus hay tập trung vào khách hàng, đó là tên gọi của trò chơi này. Đây cũng chính là nơi chính sách chất lượng được thành lập và truyền đạt. Trách nhiệm và quyền hạn của các phòng ban trong tổ chức cũng được chỉ ra rõ ràng ở đây. Câu hỏi ở đây là liệu lãnh đạo cao nhất có đang thực sự lãnh đạo ở đây? Mục số 6 hướng dẫn cho chúng ta làm thế nào để hoạch định hiệu quả, giải quyết các rủi ro và tận dụng những cơ hội trong thị trường kinh doanh. Đây cũng chính là một điểm nổi bật trong phiên bản ISO 9001 phát hành năm 2015. Mục tiêu chất lượng cũng sẽ được thành lập và điều quan trọng là có kế hoạch để đạt được nó. Những sự thay đổi phải được xem xét đến mỗi khi mục tiêu và hành động thay đổi theo hệ thống quản lý chất lượng. Mỗi một tổ chức mà thiếu đi những nguồn lực hỗ trợ thì chắc chắn tổ chức đấy sẽ thất bại. ISO 9001 chỉ ra lần lượt các nguồn hỗ trợ quan trọng căn bản nhất mà mọi tổ chức đều cần ở mục 7.0. Đó là nguồn lực, năng lực, nhận thức, trao đổi thông tin dưới dạng văn bản. Nguồn lực ở đây bao gồm con người với năng lực, hệ thống cơ sở vật chất đầy đủ,
môi trường làm việc phù hợp cho việc vận hành hiệu quả cho tất cả các quá trình. Việc sử dụng các nguồn lực ở đây cũng sẽ được giám sát và đo lường. Một phần quan trọng trong phần 7.0 này đó là thông tin dưới dạng văn bản. Đó là sự tổng hợp của các định nghĩa trước đây, đó là sổ tay chất lượng, quy trình, hướng dẫn công việc, hồ sơ và form mẫu. Điều khoản quan trọng tiếp theo đó là 8.0 điều hành. Tất cả sẽ nói về việc bạn tạo ra sản phẩm như thế nào, cung cấp dịch vụ ra sao. Tiêu chuẩn sẽ đề cập đến những hạng mục thử thách nhất của mọi tổ chức đều gặp phải. Đây là nơi bạn phải liên tục theo dõi, mở to mắt để quan sát quá trình quản lý và kiểm soát các vấn đề quan trọng. Sau tất cả, chất lượng sản phẩm và dịch vụ bạn sẽ phụ thuộc vào khả năng kiểm soát hệ thống chất lượng của bạn. Mục số 8 này cũng sẽ hướng dẫn chúng ta trong cái việc lập kế hoạch, kiểm soát quá trình điều hành, nắm bắt được nhu cầu khách hàng, thiết kế và phát triển sản phẩm, kiểm soát các quá trình thuê ngoài và quản lý sau ra hàng. Vào cuối ngày bạn phải biết được liệu chúng ta có đạt được những mong đợi và yêu cầu khách hàng hay không. Điều khoản 9.0 là nơi để chúng ta kiểm tra kết quả thông qua việc theo dõi, đo lường, phân tích và đánh giá các chỉ số KPI của mình. Việc đánh giá nội bộ định kỳ sẽ giúp bạn thu thập các số liệu cho việc quản trị hay xem xét phần nào của tổ chức cần phải thay đổi và cải tiến. Edward Deming, một guru về chất lượng ở thế kỷ 20 đã khẳng định Without data, you search another person with an opinion. Tạm dịch là nếu bạn không có dữ liệu, bạn chỉ là một người có ý kiến chủ quan và phiến diện mà thôi. Điểm cuối cùng trong vòng tròn PDCA là phần X, hành động. Hành động ở đây có nghĩa là hành động để cải tiến, tương ứng với điều khoản 10.0 của ISO 9001, Improvement, cải tiến. Hành động cải tiến đây là khi chúng ta chỉ ra được sự không phù hợp và đưa ra được hành động khắc phục của nó. Đó là cách chúng ta thực hiện và đạt được sự cải tiến liên tục. Vâng, đây chính là toàn bộ nội dung của ISO 9001 và cách vận hành của nó. Lời khuyên cho các bạn, nếu các bạn muốn có sự ổn định và duy trì liên tục kết quả chất lượng vào trong sản phẩm và dịch vụ của mình thì hãy áp dụng vòng tròn PDCA và nhận được chứng chỉ ISO 9001. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Đừng quên chia sẻ video này tới những ai mà chưa biết về ISO 9001. Xin chào tất cả mọi người nha. Savannah.